Hello, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Sen Đá của Tâm. Không biết cái lý do các bạn chọn trồng sen đá là vì tụi nó đẹp, nhiều màu sắc hay là do những lý do khác. Nhưng mà một trong những lý do mà Tâm chọn khi bắt đầu trồng cái loại cây này đó chính là việc chúng ta có thể đi chơi xa hoặc là đi du lịch mà không cần phải sợ là ở nhà không có ai chăm cây giùm chúng ta, cũng như không có ai tưới cây giùm chúng ta. Tại vì sen đá là một trong những cái loại cây mọng nước có khả năng sống lâu ngày mà không cần phải tưới nước liên tục. Đây là một trong những cái lý do chính mà Tâm chọn khi trồng cái loại cây này. Đó là vì Tâm thường xuyên đi du lịch và đi dài ngày. Cái việc mà phải nhờ người khác chăm tưới mỗi ngày thì nó rất là cực mọi người, và nó cũng khá là phiền. Do đó thì Tâm đã quyết định chọn trồng sen đá. Vậy thì theo kinh nghiệm của Tâm, vào những cái ngày mà Tâm đi du lịch xa thì Tâm sẽ phải làm gì trước khi mà đi, thì chúng ta sẽ chuẩn bị những cái gì. Thì hôm nay Tâm sẽ chia sẻ với mọi người cách mà Tâm chuẩn bị cho cái vườn sen của mình trước những chuyến du lịch dài ngày. Làm thế nào để vườn sen khi mà Tâm quay trở về thì chúng vẫn phát triển ổn định và ít bị ra đi nhiều nhất khi mà Tâm quay trở về. Thì Tâm sẽ chia sẻ với mọi người qua cái clip ngày hôm nay nha. Đầu tiên á, có một cái sai lầm mà các bạn thường mắc phải, đó chính là cái việc cắt nước cho sen đá trước khi các bạn đi chơi xa. Thường thì Tâm nghĩ một chuyến đi trung bình nó sẽ tốn tầm khoảng ít nhất là 2 đến 3 ngày thì các bạn cắt nước cho sen đá, đặc biệt các bạn đi chơi vào mùa hè hoặc là vào mùa nóng. Thì trước khi đi các bạn đã cắt nước rồi, kèm theo cái ngày các bạn đi chơi nữa thì ít nhất thì các bạn cũng cắt nước tầm khoảng hơn 5 ngày. Thì đây là một cái khoảng thời gian khá là dài, và đặc biệt vào trong cái mùa nóng nữa thì các bạn sẽ thấy là sen đá nó sẽ không có đủ nước. Thậm chí mùa nóng thì Tâm tưới rất là nhiều nha, và tưới nhiều khi ngày hôm trước qua hôm sau thì nó đã khô rồi, nó rất là nhanh mọi người. Do đó nếu mà các bạn cắt nước quá dài và quá lâu vào mùa nóng này thì cái khả năng cao là về khi các bạn đi du lịch về thì cây của chúng ta sẽ rơi vào cái tình trạng là héo lá, mềm lá. Đặc biệt khi vào mùa nóng thì cây sẽ càng khó ra rễ lại. Tụi nó sẽ ưu tiên bảo vệ cái sức sống của mình trước, do đó chúng sẽ là tự ngắt những cái phần rễ của mình và không phát triển rễ nữa, đợi đến khi mùa lạnh tụi nó mới ra rễ. Và thường các bạn sẽ bị cái tình trạng này khi mà chúng ta tưới nước không đủ cho cây. Do đó thì vào mùa nóng, ngoài cái việc tưới nước đủ thì trước khi đi các bạn cần phải tưới thật là đẫm cho cây. Nếu có thể thì các bạn tưới kiểu thẩm thấu ngược thì cũng rất là ok, hoặc là các bạn nếu mà tưới từ trên xuống á, tưới nước kiểu bình thường á, thì các bạn hãy tưới thật là đẫm nha, tưới qua tưới lại, tưới qua tưới lại liên tục. Đến khi nào mà các bạn cảm thấy chậu của mình nó thật là ẩm ướt và đủ nước thì các bạn mới ngưng. Vì sao? Vì khi các bạn đi trong cái thời gian này thì ở nhà sẽ không có ai chăm sóc cây của chúng ta cả. Nó vẫn cần có một cái lượng nước nhất định để mà duy trì sức sống của tụi nó. Việc tưới này ngay cái ngày mà các bạn đi, và nhất đặc biệt ví dụ các bạn đi vào buổi sáng thì buổi tối các bạn có thể tưới rồi. Tưới như vậy thì chắc chắn cây của chúng ta sẽ trụ được ít nhất là 2-3 ngày, 4-5 ngày, thậm chí là 5-6 ngày nếu mà thời tiết không có quá nóng. Thì cái việc này sẽ giúp cho cây chúng ta đủ sức sống khi mà chúng ta không có ở vườn chăm sóc cây. Đó, nhớ là việc tưới nước cho cây thì thật sự rất là quan trọng nha, và đừng có bỏ quên cái bước này. Các bạn hãy tưới thật là đẫm, tưới thật là nhiều vào. Rồi, cái thứ hai đó chính là các bạn hãy nhặt bớt những cái lá héo, lá úa, lá vàng và kiểm tra xem là bên dưới những cái tầng lá này cây của chúng ta có đang phát bệnh gì hay không. Tại vì sao? Ở những cái bệnh này khi mà chúng ta có ở vườn các bạn có thể xử lý ngay, nhưng khi các bạn đi chơi xa thì những cái bệnh này nó phát rất là lẹ.
Do đó trước khi mà đi chơi á, Tâm thì thường Tâm kiểm tra một lần tất cả những cái cây trong vườn, đặc biệt là những cái cây mà sen đài, bên dưới có những tầng lá khô thì Tâm sẽ hầu như Tâm vặt gần hết đi, để cho cái cây mình nó thông thoáng. Và cái việc vặt cái lá khô này cũng giúp các bạn xác định được là bên dưới những cái tán cây này, cây có đang bị bệnh hay không, có đang bị nấm hay không, để chúng ta xử lý liền, tách tụi nó ra khỏi những cái cây còn lại để tránh bệnh lây lan vườn của chúng ta. Đặc biệt là khi những cái cây bị nấm thì nó lây rất là lẹ mọi người. Các bạn đi về đó, một là cây nó bị thiếu nước, nó cháy lá, hai là nó bị nấm, nó lan cả vườn rất là lẹ. Thì cái việc mà lặt lá khô này sẽ giúp các bạn giảm thiểu được tối đa cái việc nấm lan truyền trong cái vườn của mình. Khi các bạn lặt lá thì các bạn nhớ kiểm tra phần thân nha, xem nó có bị những cái đốm đen hay là bị các cái dấu hiệu bạn thấy như là đen thân nè, có những cái chấm đen đen trên phần thân mà nó kiểu như bị thối á, thì chúng ta phải xử lý ngay nha. Đừng có để lâu, các bạn đi về là nó đi luôn á. Sau khi kiểm tra nấm rồi thì cái việc quan trọng nhất mà Tâm luôn làm trước khi đi đó chính là phun phòng nấm bệnh. Các bạn có thể dùng rất là nhiều các cái loại, ví dụ như là cốc 85 hay là Anvin, hoặc là nếu các bạn không thích dùng thuốc hóa học thì có thể sử dụng là nano bạc đồng, hoặc là các bạn dùng nước vôi trong cũng được. Cách làm nước vôi trong thì Tâm đã có cái clip hướng dẫn mọi người rồi đó. Và các bạn nhớ là phải phun thuốc phòng nấm thật là kỹ nha. Đây là cái bước quan trọng, rất là quan trọng luôn. Ở cái clip mà mọi người đang xem này là trước cái chuyến Tâm đi Đà Lạt thì Tâm đã bắt đầu phun rồi. Thì Tâm phun xong và phun rất là kỹ, đặc biệt là ở trong những cái phần thân bên trong. Mọi người không có phun cái kiểu mà phun xương ở bên ngoài nha, nó chỉ bám được phần lá trên thôi. Những cái phần thân, những cái phần nằm ở bên trong thì nó sẽ ít được nắng chiếu vào hơn, thì những cái phần này rất là dễ bị nấm, cho nên các bạn phun là phải phun ướt đẫm hết luôn, từ bên trong, từ bên trên, từ bên dưới thân lá đến những cái phần lá nằm ở bên dưới của những cái tán lá trên. Thì đây là những cái vị trí mà nấm rất là dễ tấn công, đặc biệt đối với những cái cây sen bụi, mà những cái dạng mà bụi mà to to á, mọi người phải phun thật là sâu ở bên trong, ướt đẫm hết luôn, thì thuốc phòng nấm nó mới diệt được nấm. Chứ đa số mình thấy mọi người là chỉ phun kiểu dạng phun sương ở trên thì hoàn toàn nó chỉ tác dụng được những cái lớp lá bên trên thôi mọi người, và những cái phần thân bên trong thì nó bị nấm rất là nặng. Đó thì các bạn phun giống như Tâm đây nè. Đó, mình phun thật là kỹ, bên trên, bên dưới và bên trong, thậm chí bên trong chậu luôn. Thì các bạn phun đều một lần để cho nó diệt các cái mầm bệnh của nấm. Sau khi các bạn phun xong thì các bạn sẽ để tầm khoảng 5 phút để cho thuốc nó bắt đầu nó có tác dụng, nó trừ nấm. Và cái công đoạn cuối cùng đó chính là các bạn hãy dùng cái dụng cụ thổi để các bạn thổi sạch những cái phần nước đọng ở trên những cái cây sen đá dạng liên đài. Tại sao? Tại vì chúng ta không thể thổi nước hết vườn được. Cái vườn của các bạn rất là rộng và chúng ta chỉ ưu tiên thổi nước những cái sen đá dạng liên đài thôi. Tại vì sao? Tại vì nước ở những cái tán lá của những cái cây sen dạng liên đài thì nó không thể nào nó trôi hết xuống dưới được. Thì nếu bạn để nước đọng ở trên đó, trường hợp vào cái mùa mà gió nó không có đủ thì nước đọng, thứ nhất, nếu mà cây có vết thương thì nó sẽ làm úng ngay cái phần đó, đặc biệt nếu mà trên ngay phần đỉnh cây thì cái cây của các bạn có thể ra đi luôn. Thứ hai là sáng hôm sau nước không kịp khô do không có đủ gió thì mặt trời lên nó sẽ rất là dễ nấu chín những cái phần ngọn cây của các bạn. Đó là lý do Tâm ưu tiên cho những cái sen dạng đài là mình sau khi phun phòng xong chúng ta sẽ dùng một cái bong bóng hoặc là cái dụng cụ thổi để thổi sạch nước ở trên những cái này đi. Còn những cái sen dạng cành thì không cần đâu mọi người, tại vì những cái sen đá dạng cành á, phát triển thành bụi lớn á, thì nó sẽ rất là ít động nước và hầu như tụi nó rất là khỏe. Chúng ta không cần phải thổi nước đâu, tại vì thổi như vậy nó rất là cực. Đó, thì các bạn hãy nhớ là thứ nhất, tưới nước thật kỹ, thật đẫm cho cây của chúng ta. Thứ hai, kiểm tra sâu bệnh, nấm bệnh, vặt bỏ những cái lá khô. Và cuối cùng đó chính là phải phun phòng nấm
nhất định phải vun phòng nấm nha. Thì Tâm đã áp dụng cái cách này và sau khi Tâm đi về á thì hầu như không có chậu nào bị bệnh hay là khô héo hay là bị cái gì cả. Lần nào Tâm cũng áp dụng như vậy và lần này đi về thì cũng như vậy, cho nên Tâm chia sẻ cho mọi người, hy vọng là nó sẽ giúp ích được cho mọi người khi mà mọi người có những cái chuyến đi du lịch nha. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Nhớ đăng ký theo dõi kênh của mình nha.